tay ấm lên, sẽ luôn là người yêu em. Cùng em đi đến chân trời, lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tiếng nói trong anh.
này tháng qua mình bên nhau từ bao buồn phút giây hẹn để trao đổi.